Police. Police chính là cảnh sát nhé. Là trực thăng của cảnh sát các em ạ. Màu xanh là tổng trực để tạo cho quân đội như thế nào. Đây là một chiếc xe để trực thăng có thể đáp lên nhà. Đây là một chiếc xe ship. Xe ship này cũng của quân đội nhé. Chiếc xe cảnh sát đấy. Police. Chúng ta xem xe cảnh sát, xe quân đội đâm nhau thì là thắng nha. Xe quân đội thắng rồi. Tôi là chiếc xe mô tô. Hello, tôi là chiếc xe mô tô. Chiếc xe mô tô là 4 bánh nha các em nhá. 2 bánh sau này, thêm 2 bánh phụ này để không bị ngã nha. Hello. Đây có ống khói này. Xe này cũng của quân đội nhá. Có hình như sao là Việt Nam này. Lúc đầu tiếp theo là xe này xe cảnh sát màu trắng. Màu trắng trong tiếng Anh người ta đặt là gì? Là white. Xe này có bánh đào trợ lực nha. Đi mất rồi. Xe tăng. Đây là chiếc xe tăng. Xe tăng với 2 khẩu súng đằng trước. Nó quay 360 độ. Xe tăng là cái màu gì các em? Đây là màu xanh không? Màu xanh trong tiếng Anh người ta đọc là gì nhỉ? Màu xanh trong tiếng Anh, màu xanh lá cây này người ta sẽ đọc green. Xe tăng này sẽ có 4 bánh xe nhé. Thay vì bánh xăng thì có bánh xăng để làm bánh đạp thì nó sẽ là bánh xe. Bùm. Tạm biệt nhé. Đây là chiếc máy bay động cơ lớn nhất thế giới. Đi nhanh không em? Chiếc máy bay của hãng Sky nha. Sky trên bầu trời. Sky tên tiếng Anh sẽ là bầu trời. Máy bay này có 3 bánh đà hỗ trợ này để cất cánh. Xem tốc độ của bay nha. Police.
tô. Ô tô này coi đảo lộn lại nhá. Tiếp theo là những chiếc xe tiếp theo là đây là một chiếc xe màu xanh dương, màu xanh nhẹ, có chú cảnh sát lái này. Hello các bạn nhỏ. Hello các bạn nhỏ. Nhìn xe cảnh sát này sẽ có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cửa sổ và một cửa để ra vào. Ba chiếc xe với nhau này. Chúng ta còn đi làm nhiệm vụ là anh có thể lên xe tôi chở, anh có thể lên xe tôi, chúng ta đi với nhau. Hai là và anh nữa cũng thể lên xe tôi. Thì liệu có đi không? Đi được. Nào, một số hai nha. Chúng ta tới nơi rồi. Đây là xe chở pháo nhá, đây chính là khẩu pháo này. Đây chính là khẩu pháo to đùng này. Khi cần bắn thì chúng ta sẽ giơ pháo lên như này. Xe này có mã số là M001, hiệu ngôi sao vàng của Việt Nam. Đây là ống khói. Bác sẽ thăng, chúng ta cùng đi ra trận chiến nào. Đây, tôi đây, xin chào. Chúng ta cùng đi nhé. Sẽ tăng rất nhiều bánh xe. Bùm. Chúng ta cùng đi nào. Chào bác chị Thăng. Bác chị Thăng đi đâu đấy? Tôi đi lấy thêm vũ khí. Còn bác, tôi đang đi lấy lương thực. Chúng ta cùng ra trận chiến nào. Tôi có đẹp nhanh hơn bác đấy. Nhìn tôi cất cánh này. Thôi tôi lên xe tải, bác xe tải chở tôi đi cho nhanh. Bác xe tải ơi, chở tôi với. Tôi đây. Tôi đang phải chở bác khủng long này, bác cá sấu này đi rồi. Cho tôi đi với. Rồi bác lên xe đi.
mở đuôi xe ra nào. Bác phải gập cái cửa hàng xuống nào. Xuống vào chứ. Ok, đợi tôi chút. Không đi được rồi. Để tôi lên tầng 2 nhé. Phiu. Rồi. Sao nào.